up in these sheets, girl. Turn whatever you please, yeah, yeah. Look, I'ma keep it simple. If you could take this invitation and just come over to mine, I'll let you decide. If you wanna just say so. Stay through the night, just me and you. Biết nói hôm nay sẽ có nắng ở trong lòng em, thì ra sáng nay anh đã mang mặt trời đến bên thân dịu em. Nơi thiên đường đâu có xa xôi, vì em đã tìm thấy anh trên đời. Sao anh cứ đi lại? 나만 사랑해줄. 가만히 있어도 남자놈들 전화를 내밀지만 자랑스럽게 내 사진 꺼내 보이네.